Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của CNTT Shop. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn bộ phát Wi-Fi 6 mã IAP300-815-PE-V3 của hãng Maipu. Đây là dòng Wi-Fi indoor wall mount chuyên dùng cho các khách sạn, khu nghỉ dưỡng, văn phòng chi nhánh, chuỗi cửa hàng hay trường học. Thiết bị hoạt động ở băng tần kép bao gồm dải 2.4 và 5 GHz, có tốc độ dữ liệu đạt 574 Mbps ở 2.4 GHz và 1201 Mbps ở 5 GHz. Con này nó là bản V3, được nâng cấp hơn so với mã IAP300-815-PE-V2, tức là nó sẽ có nhiều cổng hơn, 5 cổng, trong khi phiên bản cũ chỉ có 2 cổng mà thôi. Khả năng chịu tải cũng tốt hơn, 256 client đồng thời so với phiên bản cũ chỉ có 128. Như vậy thì sẽ cực kỳ phù hợp cho các khách sạn, resort, những nơi mà cần kéo thêm dây LAN cho các end device trong phòng như là TV, IP phone hay camera. Thiết bị này sử dụng anten đa hướng, công suất anten của hai băng tần đều đạt 20 dBm, kết hợp với thuật toán tối ưu hóa tín hiệu anten cho phép cung cấp vùng phủ sóng rộng và khả năng truyền dữ liệu mạnh mẽ. Bây giờ mình sẽ unbox xem bên trong hộp này có những gì nhé. Đây sẽ là thiết bị của chúng ta. Như các bạn có thể thấy, thiết bị có ngoại hình màu trắng xinh, thiết kế vuông thành sắc cạnh, rất là gọn nhẹ, với chiều dài chỉ 16mm, chưa đến một gang tay của mình ạ. Anten được thiết kế bên trong chứ không phải là dạng râu bên ngoài, nên sẽ không làm ảnh hưởng đến mỹ quan của các khu vực như là nhà hàng hay khách sạn. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có 2 vít để hỗ trợ cố định thiết bị này lên tường. Ở mặt sau này sẽ có một cổng WAN RJ45 1GB hỗ trợ nhận nguồn PoE. Chúng ta có thể dùng dây LAN nối từ switch hay router PoE sang cổng này để cấp nguồn cho nó hoạt động mà không cần set up đến nguồn riêng. Hoặc nếu không có switch hay router PoE thì các bạn vẫn có thể sử dụng nguồn DC ở vị trí này để cấp nguồn điện cho sản phẩm. Với thiết kế nhiều rãnh hở như thế này sẽ giúp thiết bị có thể tản nhiệt trong quá trình hoạt động. Ở mặt này thì chúng ta sẽ có 4 cổng LAN RJ45 1GB. Và như mình đã nói ở đầu rồi, cổng này dùng để chúng ta nối các dây cho các thiết bị như là TV, máy tính, IP phone, ứng dụng rất thiết thực cho phòng nghỉ ở các khách sạn, resort. Ở mặt này thì chúng ta sẽ có một nút reset nhỏ xíu để khôi phục cài đặt gốc khi cần. Chúng ta có thể dùng một chiếc tăm nhỏ nhấn giữ vào khoảng 10 đến 15 giây là được. Bên cạnh nút reset là một cổng micro USB console giúp chúng ta cài đặt cấu hình cho thiết bị. Nói về tính năng nổi bật của con này thì IAP300-815-PE-V3 tích hợp công nghệ MU-MIMO 2x2/2, tức là có 2 radio thu, 2 radio fast và 2 luồng spatial stream, có thể truyền dữ liệu đồng thời cho 2 thiết bị tại một thời điểm, giúp tối ưu hóa thông lượng cho mạng, dễ dàng xử lý khi có mật độ sử dụng mạng cao. Bên cạnh đó, sản phẩm này có thể phát 8 SSID cùng một lúc ở cả hai băng tần bằng cách cài password cho từng SSID để chia mạng VLAN. Các SSID này có thể chia sẻ dữ liệu riêng biệt, đảm bảo thông tin truyền đi hoàn toàn được bảo mật. Thiết bị cũng hỗ trợ khả năng roaming một cách mượt mà, tức là khi di chuyển từ vùng phủ sóng của con access point này ở phòng ngủ sang con access point khác ở phòng khách chẳng hạn, thì việc truy cập mạng không bị gián đoạn. Ví dụ như đang xem YouTube thì nó vẫn load nội dung bình thường, ngay cả khi di chuyển từ vị trí này sang vị trí khác mà không hề bị đứng hình. Thiết bị này cũng được trang bị một số tính năng như là load balancing, giúp cân bằng tải, tối đa hóa thông lượng, tránh tình trạng quá tải trên một access point, hay tính năng wireless QoS giúp giới hạn băng thông dựa trên nhóm access point dịch vụ hoặc kiểm soát băng thông đường uplink, downlink để chất lượng đường truyền internet được ổn định, đảm bảo các thiết bị truy cập mạng có tốc độ ổn định như nhau. Ngoài ra, IAP300-815-PE-V3 được thiết kế theo tiêu chuẩn bảo vệ môi trường với mức tiêu thụ điện năng thấp chỉ dưới 10W và có thể nhận nguồn PoE từ switch PoE trong khoảng cách 100m, giúp chúng ta tiết kiệm được điện vì không phải set up thêm nguồn riêng cho Wi-Fi. Về cách quản lý access point này, các bộ phát Wi-Fi Maipu dòng IAP300
mặc định chạy ở chế độ Fit IP và cần có controller để hoạt động. Chúng ta có thể kết nối với các gateway dòng IGBK500 thông qua cổng Layer 2 hay Layer 3 trên thiết bị. Sau đó gateway này sẽ tự động cấu hình, quản lý và theo dõi access point. Cách quản lý này rất thông minh và cực kỳ dễ sử dụng. Khi các access point này được quản lý bằng IGBK500, các bạn sẽ có nhiều phương thức để truy cập. Có thể quản lý bằng giao diện web của IGBK500, private cloud hoặc public cloud hoàn toàn miễn phí. Tuy nhiên thì với các khách hàng doanh nghiệp nhỏ và hộ gia đình không có nhu cầu sử dụng nhiều access point thì MyPool sẽ cung cấp phương pháp chuyển đổi các bộ phát dòng IAP300 về chế độ hoạt động standalone, có thể giúp người dùng sử dụng mạng Wi-Fi mà không cần đến controller cứng, tiết kiệm được chi phí đầu tư. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh những điểm cơ bản về Wi-Fi MyPool IAP300-815-PE. Các bạn có thể xem chi tiết thông số kỹ thuật của sản phẩm trong link mình để bên dưới phần mô tả video nhé. Và nếu thấy video hữu ích thì đừng quên ủng hộ CNT Shop một subscriber nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.